tập 29. Vậy thì để tôi nói cho anh biết, tiền tuyến cần nhất là loại máy bay nào? Vâng, thưa trưởng quan. Tôi đã nghe nói về trận chiến của mấy anh trên bầu trời Vũ Hán. Chúng ta đã từng cùng nhau ném bom bão hòa vào Nam Kinh, để người Trung Quốc nếm trải sự sợ hãi, và cuối cùng chiếm được nó. Tất cả những điều này là nhờ chúng ta có máy bay 96. Nhưng bây giờ tình hình đã thay đổi. Không quân Trung Quốc sau khi được Liên Xô tái vũ trang, máy bay 96 của chúng ta đã không còn thần thánh như trước. Trước tiên tầm bay của nó không đủ, không thể hộ tống phi đội máy bay ném bom tấn công trong toàn bộ hành trình. Lúc chúng ta tấn công Vũ Hán, nó chỉ có thể có cánh từ sân bay Du Hồ gia nhập giữa chừng. Cho dù là vậy, bay đến Vũ Hán cũng chưa được mấy phút đã phải quay về. Hai trận quyết chiến trên không gần đây, người Trung Quốc chính là nắm được điểm yếu này của nó. Quân thảo với nó làm nó hết sạch nguyên liệu. Tiếp theo, tốc độ của nó không còn nhanh nữa. Hiện tại không quân Trung Quốc đang sử dụng máy bay ném bom SB của Liên Xô, là loại máy bay ném bom nhanh nhất, thậm chí còn vượt qua cả 96 của chúng ta. Vậy làm sao đây không thể được đại quý à? Chúng ta phải chạy đua với thời gian, chế tạo ra loại máy bay chiến đấu mới, bay nhanh hơn, cao hơn, xa hơn 96. Trưởng quan, tôi có thể nói với ngài, máy bay chiến đấu trong mơ của ngài đã ra đời rồi. Chỉ là nó vẫn còn quấn tả. Những người như chúng tôi đang làm công việc cho nó bú sữa nuôi nó khôn lớn. Tốt. Tốt. Đại quý, phải cố gắng lên. Tôi hy vọng nó chắc chắn giống như anh. Tiên tuyến cần nó, vâng. Tôi còn mang đến cho anh hai thứ nữa. Mở ra xem. Trưởng quan, nó là do người lính trước đây phục vụ anh, nhờ tôi mang đến cho anh. Nếu là bây giờ, anh còn có thể dùng nó để đào một cái lỗ để thoát hiểm dài 4 mét chứ. E rằng không được. Trưởng quan, con người trong lúc nguy cấp sẽ bộc lộ ra ý chí kiên cường mà không thể nào tái hiện được. Anh có thể làm được. Đừng đánh mất nó. Nó chính là tinh thần của Nhật Bản dân. Nghiêm. Ai đấy thượng tá? Hạ bộ trưởng của Bộ Quân Chính
Muốn ông đến chỗ của ông ấy ngay. Hà bộ trưởng à? Thượng tá, anh đã thấy rồi. Thấy rồi. Tôi hơi điếc nhưng mà chắc chắn không mù. Đây là khu vực Khai Phong Hà Nam. Đúng là Khai Phong. Những mũi tên màu xanh này là quân Nhật ở Hòa Bắc. Sư đoàn 14 của Yoihara. Vốn dĩ nó muốn đến hỗ trợ Từ Châu. Sau khi quân ta từ bỏ Từ Châu, tên khốn kiếp này đã quay đầu ở đây rẽ sang phía Tây, uy hiếp Lan Phong trên đường Lũng Hải. Sau khi chiếm được Lan Phong, nó lại đánh xuống Khai Phong. Bây giờ đang tiến thẳng đến Trịnh Châu của chúng ta. Đây là một nhát dao chí mạng, thưa Bộ trưởng. Đúng. Một khi Trịnh Châu bảy thủ, lực lượng cơ giới hùng hậu của Nhật Bản sẽ trên bình nguyên bằng phẳng, dọc theo đường Bình Hánh Chóng tiến về phía Nam. Ít thì 1 tuần, nhiều thì 10 ngày sẽ tiến thẳng tới Tín Dương, cửa ngõ của Vũ Hán chúng ta. Mà lúc đó quân đội của chúng ta rút khỏi Từ Châu, vẫn còn đang trên đường. Tình hình rất tệ, cho nên rất xin lỗi đã mời anh đến vào lúc này. Mấy anh muốn tôi giúp à? Tất nhiên. Chúng tôi rất mong nhận được sự giúp đỡ của anh. Trên đường Bình Hán có một cây cầu sắt. Để ngăn chặn quân Nhật nhanh chóng tiến về phía Nam, chúng tôi hy vọng phi đội quốc tế của anh bay đến đó, phá hủy nó ngay lập tức. Chắc hẳn không có vấn đề gì, thưa Bộ trưởng, rất tốt. Cất cánh sau khi trời sáng làm cho gọn gàng vào. Đừng để lại bất kỳ cơ hội nào cho quân Nhật. Có một chuyện tôi không hiểu, thiếu tá Hồ. Ông ấy hoàn toàn có thể cử không quân mấy cậu đến. Còn nhanh hơn, cứ cử một trung đoàn công binh mang theo 2 xe thuốc nổ. Theo tôi được biết, đây là cây cầu thép lớn nhất do Trung Quốc xây dựng. Và 1899 là sao? Anh vẫn chưa hiểu à? Hiểu gì? Một cây cầu đẹp đẽ hùng vĩ như vậy, bất kỳ người Trung Quốc nào cũng không thể ra tay. Ôi Chúa ơi! Bây giờ tôi đã hiểu chuyện gì đang xảy ra. Người Trung Quốc mấy cậu không thể ra tay, nên giao cho chúng tôi. Tư lệnh, tôi đã về. Tham mưu trưởng của chúng ta đã về. Thế nào? Hoa anh đào ở Ueno ở rồi, chứ tôi lệnh đang nói đùa sao? Lúc tôi đi, phụ nữ Tokyo đã mặc đồ mùa hè rồi cầm ô rồi. Tốt. Chẳng trách bản đồ trước mắt tôi đầy sức sống mùa xuân như vậy. Nào nhìn xem các đội quân của chúng ta đã tiến đến gần bộ chỉ huy quân sự tối cao của họ. Các đơn vị cơ giới của chúng ta đã đi qua Bình Nguyên phía Đông, Hà Nam và Bình Nguyên phía Bắc An Huy. Nằm ngoài dự đoán của tôi. Hoàn toàn nằm ngoài dự đoán. Xem ra vẫn phải bỏ ra số tiền lớn hơn rồi. Ý anh là sao? Tư lệnh, ngài vẫn còn chưa biết à? Đã tăng thêm 3,25 tỷ và 40 vạn viện binh. 6 quân sao có thể không dốc toàn lực được chứ? Những điều này đều nghe Tokyo nói sao? Bây giờ bộ quân sự hoàn toàn do các tướng lĩnh 6 quân quyết. Báo cáo tư lệnh tướng Yoihara,
Sư đoàn 14 sáu quân gửi điện đến, hỏi tại sao máy bay của chúng ta lại ném bom phá hủy cầu đường sắt Hoàng Hà trên sông Bình Hán. Đồ khốn tên Doi Hara này đúng là quá ngông cuồng. Hắn ta coi hải quân chúng ta là gì chứ? Hải quân chúng ta ngay cả một chút tầm nhìn chiến lược cũng không có. Sao ngu ngốc tới mức tự chặt đứt đường lui của mình? Trả lời cho hắn. Hải quân chúng ta không ngu ngốc, cứ gửi như vậy đi. Vâng, thôi bỏ đi. Thưa lệnh vẫn là nên lịch sự một chút. Sư đoàn 14 quả thật đã đi một nước cờ hay. Rõ ràng là người Trung Quốc đã nhìn ra sự lợi hại của nước cờ này, cho nên mới vội vàng phá hủy cây cầu. Nhưng mà phá cầu không thể ngăn chặn hoàn toàn bước tiến của đội hình cơ giới quân ta. Trừ phi họ phá hủy cả đê sông Hoàng Hạ. Moriwa, anh cho rằng người Trung Quốc sẽ phá hủy đê sông Hoàng Hà sao? Tôi chỉ nói vu vơ thôi. Quá khủng khiếp. Một khi nước sông Hoàng Hà tràn đê, cuồn cuộn chảy về phía đông, Không, không ai dám làm như vậy đâu, không ai. Ngọc nát đá tan sẽ chết bao nhiêu người. Trong nháy mắt sẽ trở về thời kỳ hồng hoang. Biết đâu lại là một khả năng. Có dám hay không là tùy vào người Trung Quốc. Cho nên sáu quân cũng đừng đắc chí vênh váo. Nếu dùng Trung Quốc vào đường cùng, sẽ tạo ra những kẻ thù ngoan cường nhất. Mao Tuấn Quân, Mao Tuấn Quân. Bộ trưởng Hà, Ủy ban quân sự đã quyết phá đê sông Hoàng Hà, phản công để chế ngự kẻ thù. Tình hình nguy cấp, chỉ có thể đứt tay để giữ mạng. Có 3 phương án phá đê. Trong đó có một phương án liên quan đến không quân. Thượng tá là người thích hợp nhất. Cứ để anh ta làm. Báo cáo vào đi. Phó tư lệnh ông tìm tôi à? Thượng tá đến Trung Quốc cũng hơn 1 năm rồi nhỉ? Tròn 1 năm còn thêm vài ngày. Gần đây anh ta sao rồi? Tâm trạng tốt chứ. Phó tư lệnh ông hỏi vu vơ như vậy hay là hỏi thật? Cậu nói như vậy có ý gì? Tất nhiên tôi hỏi thật lòng rồi, nếu là thật. Tôi muốn nói vài câu. Cậu nói đi.
Với tư cách là thông dịch viên và sĩ quan liên lạc của anh ấy, tôi và Thượng tá China đã sống chung hơn 1 năm. Thấy rõ hai người rất hợp nhau. Thượng tá là người chính trực, là một chuyên gia hàng không thực thụ, là một thiên tài lái máy bay. Điều này tôi biết. Chính tôi đã lựa chọn anh ta. Nhưng rất nhiều người trong số chúng ta đến giờ vẫn coi anh ta là người ngoài. Đặc biệt là 2-3 tháng gần đây, anh ta gần như trở nên có cũng được không có cũng được. Thượng tá vì vậy mà rất đau khổ. Mấy hôm trước, sau khi được lệnh phá hủy cầu sông Hoàng Hà, anh ta nói với tôi, anh ta cảm thấy mình rất cô độc, là một kẻ khác biệt. Một cây cầu đẹp đẽ như vậy người khác không nỡ ra tay, nhưng anh ta lại có thể, hơn nữa có thể vô tâm vô phế, không chút do dự mà làm. Tôi cho rằng cách sử dụng này có sự phân biệt đối xử về nhân cách. Giống như Ngài đưa tiền cho người ta phải làm bất cứ điều gì cho Ngài tự mình không làm được, sợ tuyệt tự thì giao cho người ta làm như vậy. Xin lỗi, tôi hơi kích động. Thượng tá là người rất coi trọng tình cảm. Lúc cả nước chúng ta di chuyển về phía Tây, anh ta nhìn thấy người tị nạn đông đúc như vậy, có trật tự mà đi về phía Tây, anh ta đã xúc động. Đến rơi nước mắt không cần nói nữa, tôi biết rồi. Cậu có thể về. Nhưng Ngài vẫn chưa nói với tôi về chăm sóc tốt cho Thượng tá. Có chuyện gì có thể gọi điện thoại trực tiếp cho tôi. Vậy nha. Vâng. Bộ trưởng Hà, tôi đã nói chuyện với Thượng tá. Vâng. Về việc sử dụng phương án của không quân, hình như về mặt kỹ thuật không thể giải quyết. Đúng, vì sức công phá của tất cả các loại bom của chúng ta đều không thể đạt yêu cầu. Cho nên tôi nghĩ vận chuyển một chút thuốc nổ đến Trịnh Châu. Chuyện này không thành vấn đề. Đưa các chuyên gia thủy lợi đến cũng không thành vấn đề. Máy bay có thể cất cánh bất cứ lúc nào. Tôi để máy bay vận tải sẵn sàng chờ lệnh. Vâng. Báo cáo tập đoàn quân 53 gọi điện đến. Tối qua họ lại phái thêm một trung đoàn nữa, nhưng để ở Hoa Viên Khẩu thật sự quá kiên cố. Nhảm nhí không muốn làm thì tìm lý do khác đi. Tôi không tin 2 trung đoàn đào 2 ngày 2 đêm mà không có chút động tĩnh. Báo cáo tư lệnh sân bay gọi điện đến. Chuyên gia thủy lợi mà không quân đưa từ Hán Khẩu đến rồi, còn mang theo một lô thuốc nổ. Xem ra không thể trông cậy vào tập đoàn quân 53. Đổi người ngay. Thông báo cho sư đoàn trưởng Giang của sư đoàn 8 mới thành lập. Tôi sẽ đích thân nói chuyện với ông ta. Vâng. Tư lệnh đã liên lạc được với sư đoàn 8 mới thành lập. Sư đoàn trưởng Giang đang trên đường dây. Sư đoàn trưởng Giang, sao chào anh. Anh em có việc muốn nhờ Vân. Vân mời anh cử 2 trung đoàn cho tôi. Phải là công binh giỏi nhất. Đến phá Hoa Viên Khẩu.
Sư đoàn trưởng Giang Giang. Giang tại Trân, tôi nói cho anh biết, trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, đất nước lâm nguy, phải có người làm Địa Tạng Vương. Anh nói xem, anh và tôi không xuống địa ngục thì ai xuống? Bồ Tát xin người mở mắt ra nhìn xem. Bây giờ toàn bộ dân tộc Trung Hoa đang lâm vào đại nạn. Chúng tôi vạn bất đắc dĩ, chỉ có thể phá vỡ sông Hoàng Hà, mới có thể ngăn cản xe tăng ô tô của kẻ thù. Nếu làm hại đến người dân, xin hãy tha thứ cho chúng tôi. Nếu còn cách nào khác, chúng tôi cũng sẽ không làm vậy. Nhưng mà nước tới chân rồi, chúng tôi chỉ có thể hy sinh vì kháng chiến. Xin hãy tha thứ cho chúng tôi, nhất định phải tha thứ cho chúng tôi. Đây là cảnh tượng bi thảm nhất trong lịch sử kháng chiến của Trung Quốc. Nước sông Hoàng Hà từ xưa đến nay lần đầu tiên không chảy về phía đông, mà từ bắc xuống nam nhấn chìm Hà Nam, An Huy, Giang Tô. 44 huyện của 3 tỉnh, 900.000 người dân Trung Quốc thiệt mạng, gần 12 triệu người bị nạn. Cái giá to lớn là đổi lấy hàng nghìn dặm đất cản trở, ngăn chặn sự truy đuổi của lực lượng cơ giới Nhật Bản, buộc họ phải thay đổi kế hoạch từ Bắc xuống Nam, phải ngược sông từng bước tiến về phía Tây. Từ đó giành được thời gian chuẩn bị quý báu là 3 tháng cho trận quyết chiến Vũ Hán sau này của chúng ta. Trận lụt do dở đê gây ra, gây thiệt hại cho người dân Trung Quốc, thậm chí còn lớn hơn cả thiệt hại cho người Nhật. Hàng triệu người mất nhà cửa, gây ra tai họa to lớn cho người dân. Đừng động đậy. Tham mưu trưởng tôi về rồi. Uống một ly rượu trắng đi. Chúng tôi nhận lệnh đến ném thuốc men, lương thực và nước uống cho sư đoàn 16. Sư đoàn 14 bị lũ lụt bao vây ở Trung Mưu Quý Thị. Dọc đường toàn là nước. Tôi thấy người Trung Quốc chẳng qua chỉ là sử dụng vũ khí của tự nhiên. Đây là vũ khí cuối cùng của kẻ yếu. Điều đáng sợ không phải là kết quả, mà là quyết tâm của họ. Nhưng mà họ làm vậy hoàn toàn không ảnh hưởng tới quyết tâm đánh chiếm Vũ Hán của Bộ Tư lệnh. Sao vậy? Anh nói đúng. Nhưng mà anh phải hiểu, lợi ích cơ bản của đế quốc là nhanh chóng kết thúc chiến tranh Trung Nhật. Ý định chiếm Vũ Hán cũng là để khiến họ tuyệt vọng khuất phục.
Nhưng mà bây giờ không còn được nữa rồi. Người Hán quyết tâm này, tim gan phèo phổi ông ta đều làm bằng sắt. Anh còn có thể trông chờ gì ở họ nữa? Vậy thì tiếp tục đánh, cho đến khi họ đầu hàng anh vẫn nên xem bản đồ đi. Cho dù chúng ta chiếm được Vũ Hán, anh nhìn xem còn bao nhiêu diện tích. Nếu ở Tokyo, anh ngồi tàu 1 ngày 1 đêm anh sẽ ra biển. Nhưng mà ở đây cho dù anh ngồi tàu 3 ngày 3 đêm, ngoài cửa sổ vẫn là những cánh đồng hoặc là núi non bất tận. Ý anh là chiến tranh sẽ tiếp diễn vô tận sao? Người Nhật nào có đầu óc cũng không muốn như vậy. Điều này sẽ kéo cả nước Nhật xuống. Không may là sự việc chính là như vậy. Cậu đã nói gì với Baron? Sao tới bây giờ ông ta vẫn chưa đến? Tôi nói với ông ta tâm trạng của Thượng Á rất không tốt, muốn uống với ông ta một ly. Tâm trạng của tôi bây giờ không chỉ là không tốt, mà là rất tồi tệ. Tồi tệ vô cùng. Chính là ý này. Ông ta rất vui vẻ, nói rằng anh vẫn chưa mời ông ta uống rượu bao giờ đúng. Tìm một người chưa từng yêu quý để uống rượu, đủ thấy tâm trạng của tôi tệ tới cỡ nào. Tôi chỉ là hoàn toàn không muốn nhìn thấy người mà tôi rất thân thiết. Thượng tá, tôi để ý thấy tối qua anh không đến dinh thự mà lấy cớ đau đầu. Lần đầu tiên tôi thấy anh từ chối lời mời của phu nhân. Nhưng đúng vậy. Có lẽ tôi thật sự rất đau đầu. Từ 1 tháng trước, sau khi ông bay về từ vùng bị lũ lụt ở Hoàng Hà, tôi thấy ông đã thay đổi rất nhiều. Thường xuyên im lặng không nói gì. Cậu muốn tôi nói gì chứ? Nếu là người mà cậu tin tưởng nhất đưa ra quyết định như vậy, lại còn tự xưng là theo Chúa, ôi Chúa ơi! Những gì chúng ta vừa trải qua giống như một câu chuyện bi kịch của Shakespeare. Nếu có cách nào khác, tôi tin ủy viên trưởng sẽ không để ý với quyết định đó. Về điểm này tôi không hề nghi ngờ. Nhưng mà cậu có thể nói cho tôi biết đó rốt cuộc là quyết định gì không sinh mạng của gần 1 triệu người. Cứ như vậy mà bị họ phớt lờ. Họ bỏ rơi mãi mãi. Họ thậm chí còn không nghĩ đến. Cậu có thể nói ra 1000 lý do. Thậm chí 999 lý do trong số đó đều là cao thượng nhất. Nhưng mà kết quả, tôi vẫn phải nói với cậu suy nghĩ của tôi. Đó là một quyết định vô cùng tồi tệ. Rất tồi tệ. Đó là một quyết định vô cùng tồi tệ. Một quyết định vô cùng tồi tệ. Baranov tướng quân xin mời.
Nói tôi biết thượng tá. Phi độ quốc tế của anh có phải là thiếu phụ tùng máy bay rồi không? Nếu không thì sao lại mời tôi uống rượu? Tôi có việc muốn hỏi ý kiến của ông. Nhanh lên thiếu tá Hồ. Rót rượu cho đồng chí trưởng Hoa Tiêu của chúng ta đi. Tốt. Tướng quân sao tôi thấy ông lúc nào cũng vui vẻ, cười toét toét như vậy. Còn tôi thì lúc nào cũng không thể vui lên được. Anh nói xem tại sao anh không vui? Vậy tôi hỏi ông, lãnh tụ vĩ đại Ta Linh của ông có phải đã viết một mảnh giấy rồi nhét vào túi của ông không? Nói với ông một cách trịnh trọng rằng tôi ra lệnh cho ông nhất định phải cười tươi toét mỗi ngày, đặc biệt là khi gặp tên Mỹ Tren nào đó. Nhìn xem anh đang rất vui vẻ, đơn giản như vậy thôi. Niềm vui có ở khắp nơi không? Chuyện vui này nói thì dễ làm mới khó. Tôi vẫn không vui. Nhiều tin tức ghê rợn như vậy. Tôi quả thật không thể chấp nhận. Cho dù là về mặt tâm lý hay tình cảm. Người Trung Quốc mấy người sao có thể đối xử với đồng bào như vậy? Thượng tá, theo tôi thấy, đến giờ anh vẫn chưa hiểu người Trung Quốc. Anh có biết người Trung Quốc là gì không? Giống như ly rượu này, rượu Trung Quốc. Bề ngoài thì rất trong suốt, yên tĩnh hiền lành, uống vào cũng rất ngon. Đây vẫn là người Trung Quốc. Chỉ cần một que diêm nó sẽ trở nên nóng bỏng như vậy. Đủ sức thiêu rụi kẻ thù, cũng đủ sức thiêu rụi bản thân. Ôi Chúa ơi, Paranet, ông là một nhà thơ à? Lý do mãi cũng không đủ. Nói cụ thể một chút. Ví dụ như người bạn tưởng phu nhân của anh. Vậy thì không hẳn. À phải, tôi rất muốn nghe quan điểm của người. Monsieur Fitz mấy ông và bà ấy phải là một người phụ nữ. Bà ấy xinh đẹp, dũng cảm, yêu đất nước của bà ấy. Nhưng là một nhà lãnh đạo tư sản, bà ấy cũng không thể thoát khỏi những hạn chế của bản thân. Ông đừng vòng vo nữa, cứ nói thẳng ra đi. Nói ví dụ tôi đến Trung Quốc cũng không phải là ngắn. Và mỗi ngày đều gặp rất nhiều người Trung Quốc. Họ đều nói đệ nhất phu nhân của họ mỗi ngày đều tắm bằng sữa. Đây hoàn toàn là đồn nhảm. Tôi tất nhiên không tin. Nếu không thì phải kỳ cục đến mức nào. Nhưng mà người dân của bà ấy cứ khăng khăng rằng bà ấy sống xa hoa, lãng phí, anh có thể làm gì? Ông nói đúng là một vấn đề lớn. Xa hoa lãng phí ở đâu trên thế giới mà chẳng có. Nhưng mà sự xa hoa này chỉ có ở đây vào lúc này mới khiến người ta cảm thấy khó chấp nhận như vậy. Vì vẫn còn rất nhiều đàn ông, phụ nữ và trẻ em sống trong cảnh dầu sôi lửa bỏng. Cho nên nếu rooster vang, tổng thống của mấy ông bây giờ đưa ra một số tiền cứu trợ lớn như vậy vào tay người phụ nữ xa hoa này, anh có yên tâm không? Từ đầu tháng 6 năm nay đến cuối tháng 10, trận Vũ Hán giữa Trung Quốc và Nhật Bản đã kéo dài 5 tháng. Trung Quốc đã huy động 117 sư đoàn, tổng binh lực lên đến 1,1 triệu người. Nhật Bản cũng đã huy động các sư đoàn chủ lực với 35 vạn người, cùng phi đoàn không quân với 500 máy bay và hạm đội 3 hùng mạnh. Trên chiến tuyến dài 600 km, hai bên đã triển khai một trận chiến ác liệt với quy mô chưa từng có. Anh bạn Sáu Quân đánh sao rồi, sao là sao? 5 sư đoàn của Okamura bị dây hãm ở Lư Sơn. Anh nói xem đã hạ lệnh tổng tấn công rồi. Quân trưởng, sư đoàn trưởng đều đã gia nhập đội cảm tử. Quỷ đầu đao cũng dùng đến liều mạng thôi. Sáu Quân mà làm vậy thì phải gọi họ là đại ca rồi.
Nào mấy anh em, qua đây đối chiếu bản đồ đường bay. Nào mọi người cùng xem. Bây giờ khu vực Lư Sơn đang đánh nhau ác liệt. Quân Nhật trên bộ không còn mấy chỉ huy nữa. Theo tin tình báo, có 3 máy bay vận tải sẽ thả dù 160 sĩ quan xuống. Nhiệm vụ của chúng ta là bắn hạ 3 máy bay, hỗ trợ cho 6 quân trên bộ. Mọi người hiểu chưa hiểu? Lưu gia làm vậy không ổn đâu. Nhà vệ sinh xa quá vậy, anh đi chỗ kia kìa. Cười cái gì mà cười? Muộn như vậy rồi mấy cô tới đây làm gì? Họ khiêng người bị thương, tôi đến khiêng radio. Không được à? Anh nhanh lên. Anh ăn mặc như vậy nói chuyện ở đây không phù hợp. Cố ý chăm chọc tôi à? Bây giờ tôi mới cho cô xem. Lần này tôi tổn bẩy nặng nề rồi. Tôi thấy tạp chí Không Quân phải đăng hình này của anh lên trang bìa mới đẹp. Thôi được rồi, nói chuyện chính đi. Có phải mọi người sắp rút lui rồi không? Trung đội của anh cũng rút, anh không biết à? Biết thì biết, không ngờ lại sớm như vậy. Đáng tiếc cho anh em 6 quân bây giờ chỉ còn nửa vở kịch. Đã rất tuyệt rồi. Tôi nhớ lần trước bố cô nói chiến tranh trong tương lai không phải là quân đội đánh trận, mà là toàn dân liều chết. Cuộc nói chuyện hôm đó anh vẫn còn nhớ à? Tất nhiên rồi. Sau đó bố cô có nhắc tới tôi, không nhắc tới anh làm gì? Cô nói xem. Không coi mình là người ngoài thật à? Người ta nói Lưu Trường Lĩnh, anh là Hoắc Khứ Bệnh của không quân. Anh có biết câu nói nổi tiếng nhất của Hoắc Khứ Bệnh không? Là vì hôn nô chưa diệt, sau này hạ chuyện gia đình. Mặc thêm quần áo vào đi, đừng để bị cảm. Tưởng phu nhân, nhìn đây bừa bộn quá, anh cứ chọn đại chỗ nào đó ngồi đi. Mọi người lui xuống. Vâng thưa phu nhân. Nào ngồi đi. Tôi nghe nói các người định từ bỏ hoàn toàn sân bay Nam Sương. Đúng vậy. Đội tình nguyện Liên Xô ở Nam Sương bị tổn bẩy nặng nề. Đã xin ủy viên trưởng cho tạm dừng chiến đấu, quay về Lan Châu sửa chữa máy bay. Ủy viên trưởng đã đồng ý nếu Nam Sương không giữ được. Vậy Vũ Hán có phải cũng sắp phải? Chúng tôi cũng đã quyết từ bỏ Vũ Hán. Không quân rút về Tứ Xuyên. Vậy thì đáng tiếc phu nhân.
Vì nếu là như vậy, lúc đó căn bản cần phá hủy qua viên khẩu. Đừng giả định nữa, không có ý nghĩa gì đâu. Quỷ viên trưởng đã quyết không liều mạng nữa. Cứ đánh tiếp như vậy sẽ làm may áo cưới cho người khác mặc. May áo cưới cho người khác mặc. Anh không hiểu đâu. Ủy viên trưởng ngay từ đầu đã có một nút thắt trong lòng. Chính là Đảng Cộng sản. Hai bên mọi người không phải đang hợp tác rất tốt à? Đúng là đang rất tốt. Nhưng mà từ giờ trở đi, tuần trăng mật giữa chúng tôi và Đảng Cộng sản đã kết thúc. Tại sao? Anh có biết, tính tới ngày hôm nay, lực lượng vũ trang của Đảng Cộng sản ở hậu phương địch đã phát triển đến bao nhiêu người rồi không? Khoảng 5 vạn người. Là 50 vạn